Mến chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi lưới từ những mảnh ghép hình vuông kiểu dáng lạ mắt đó các bạn. Chiếc túi này sẽ có chiều ngang khoảng 35 cm nha các bạn, và chiều cao mình đến phần miệng túi là 19 cm, còn đo luôn đến phần trên của túi là khoảng 26 cm nha các bạn. Chiếc túi thao tác cũng đơn giản lắm đó các bạn, chỉ là những mảnh ghép hình vuông và mình kết lại thôi. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị 2 cuộn sợi dệt, 2 cuộn đầy như thế này nha các bạn. Kim móc 3.0, kéo, quẹt ga và một miếng canvas để chúng ta làm phần lót túi, lót dưới đế túi các bạn, và một ít kim đánh dấu. Chúng ta tiến hành thao tác nha các bạn. Trước tiên thì các bạn tạo vòng tròn ma thuật, sau đó các bạn sẽ gầy lên là 54 bính. Mình đi cái phần đáy túi các bạn. 1, 2, 3, 4. Được 54 bính rồi, các bạn lên 3 bính. 1, 2, 3. Các bạn xoay lại đâm kim vào bính số 54 nè. Các bạn đi một hàng mũi kép đơn ha. Các bạn quấn chỉ đâm kim vào bính số 54 nè. Kéo lên. Quấn chỉ kéo qua. Quấn chỉ kéo qua lần nữa. Rồi, tiếp tục các bạn quấn chỉ nè. Đâm kim vào bính tiếp theo. Các bạn sẽ đi một hàng 54 mũi kép đơn. Các bạn vừa đi một hàng 54 mũi kép đơn. Bây giờ chúng ta xoay lại, các bạn lên 3 bính nè. Xoay lại, các bạn cũng đi một hàng 54 mũi kép đơn nữa. Các bạn lên tổng cộng 7 hàng như vậy để mình làm cái phần đáy túi nè. Và các bạn đi thêm một mảnh giống y như vậy nữa ha. Rồi sau khi các bạn đi xong 2 mảnh thì các bạn đừng cắt chỉ, các bạn giữ lại đây. Bây giờ mình cắt canvas ha. Các bạn lót mảnh canvas này vào cái phần đáy túi cho cái đáy túi nó cứng cáp ha. Các bạn sẽ cắt mảnh canvas có chiều dài là 27 cm và chiều rộng là 8 cm nha các bạn. Rồi mình sẽ cắt 4 góc cho nó tròn lại. Rồi các bạn sẽ lót vào bên trong nè. Mình dùng kim đánh dấu để mình định vị nha các bạn. Sau khi các bạn dùng kim đánh dấu để định vị xong rồi thì chúng ta sẽ thao tác xung quanh là những hàng mũi đơn á các bạn. Bây giờ các bạn lên một bính nè. Các bạn đâm xuống cái chân mũi cuối cùng nè, và mình cũng đâm xuyên qua cái phần chân mũi cuối cùng của mảnh bên dưới nè. Các bạn kéo lên, mình đi mũi đơn. Rồi bây giờ ở ngang cái phần thân của mũi kép đơn này các bạn đi một mũi đơn. Rồi cái rãnh mà nơi tiếp giáp của hai hàng mũi kép đơn thì các bạn đi một mũi. Ở phần dưới các bạn cũng đi như vậy. Rồi ở phần thân nè, phần rãnh, phần thân, rồi đến phần rãnh. Rồi đến phần gốc thì các bạn không tăng mũi nào hết ha. Các bạn đi cái phần gốc này xong rồi mình xoay ngang. Các bạn đi cái phần chiều ngang này là 54 mũi nè. Là khớp với nhau hết đó các bạn. Rồi đã xong cái phần đáy túi, bây giờ mình lên phần thân túi nha các bạn. Trước tiên các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Rồi các bạn lên 6 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi các bạn xoay lại nè, mình kết vào cái bính đầu tiên ha. Các bạn kéo lên, trượt qua luôn. Sau đó mình lên 3 bính tiếp.
các bạn sẽ đi 4 mũi kép đơn chụm đầu. Mình lên 3 bính này là mình tính 1 nha các bạn. Rồi mình đi tiếp tục nè. 2. Các bạn kéo lên một lần thôi, trên kim còn 2 sợi như thế này, rồi là được 2 mũi ha. 3. 4. Trên kim có 4 sợi. Cái mũi đầu tiên thì trên kim có 4 sợi, nhưng 7 mũi còn lại thì trên kim còn 5 sợi nha các bạn. Rồi sau đó các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Các bạn sẽ lên 5 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Tiếp tục mình quấn chỉ, đâm kim vào cái vòng tròn này, các bạn kéo lên nè. 1 mũi nè. Tiếp tục 2 mũi, 3 mũi, 4 mũi. Trên kim có 5 sợi nè các bạn. Sau đó các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Tiếp tục lên 5 bính. Rồi các bạn lại đi 4 mũi kép đơn chụm đầu nữa. 1, 2, 3, 4. Trên kim có 5 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Tiếp tục các bạn lên 5 bính. Và các bạn làm như vậy là mình đi vào cái vòng tròn này 8 cụm như thế này. Mỗi một cụm là 4 mũi kép đơn chụm đầu. Rồi chúng ta thao tác nha các bạn. Rồi các bạn đi đã được 8 cụm. Bây giờ các bạn cái khoảng trống còn lại các bạn vẫn lên 5 bính ha. 2, 3, 4, 5. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào cái phần mà các bạn chụm đầu lại đó. Chụm đầu của cái mũi đầu tiên. Cụm đầu tiên đó, các bạn đâm kim qua. Kéo chỉ lên, trượt qua. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi một vòng mũi trượt. Các bạn đâm kim vào một sợi thôi, mình trượt lên. Có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu mũi trượt nha các bạn. Rồi các bạn để ý là những cái mũi như thế này các bạn đều đi mũi trượt hết nha. Đây, phần vị trí mà chụm đầu lại đó, các bạn cũng đi luôn. Chứ không phải là mình lên 5 bính là mình đi 5 mũi trượt đó. Còn cái phần tiếp giáp nữa, thành ra các bạn những cái khoảng trống chụm đầu rồi các bạn đi hết. Rồi, đến cuối vòng thì như thế này. Sau đó các bạn sẽ trượt thêm 3 mũi để đến phần ngay giữa đây nè các bạn. 1, 2, 3. Rồi sau đó các bạn sẽ lên 7 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi các bạn đâm kim vào cái khoảng trống này. Kéo chỉ lên đi một mũi đơn. Và các bạn đi tiếp tục 7 bính nữa. 4, 5, 6, 7. Đâm kim vào khoảng trống. Kéo chỉ lên. Kéo chỉ qua là xem như một mũi đơn. Rồi tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi đến cuối vòng. Sau khi các bạn trượt xong đến cuối vòng 2, vòng này là vòng thứ 2 này các bạn lại tiếp tục trượt thêm 4 mũi nữa để đến giữa cái khoảng trống này nè các bạn. 1, 2, 3, 4. Rồi các bạn lên 7 bính. 2 nè, 3, 4, 5, 6, 7. Các bạn sẽ đi một mũi kép đơn vào khoảng trống này. Rồi sau đó các bạn lại lên 7 bính tiếp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Các bạn tiếp tục đi một mũi kép đơn nữa vào cái khoảng trống mình vừa đi nè. Để mình tạo thành cái góc vuông đó các bạn. Đây nè. Cái phần này là mình sẽ tạo thành cái góc vuông nè. Rồi, bây giờ các bạn lại lên 7 bính. Mình đi một mũi đơn vào cái khoảng trống này. Rồi, lên 7 bính nữa. Các bạn lại đi 2 mũi kép đơn vào cái khoảng trống tiếp theo. Đi một mũi kép đơn rồi thì các bạn lên 7 bính.
Các bạn lại đi một mũi kép đơn nữa vào khoảng trống này. Cái khoảng trống mà các bạn tạo góc vuông thì mình sẽ đi 2 mũi kép đơn vào đây, và 2 mũi kép đơn này có khoảng cách là 7 bính ở giữa. Rồi các bạn thấy mình đã tạo thành cái góc vuông nè. Rồi các bạn lại tiếp tục lên 7 bính. Rồi đi một mũi đơn vào cái khoảng trống tiếp theo. Rồi lên 7 bính nữa. Đi 2 mũi kép đơn vào khoảng trống này để tạo thành góc vuông. Tương tự như vậy thì các bạn đi 2 mũi kép đơn vào khoảng trống còn lại nữa là đủ 4 góc ha. Rồi đến cuối vòng 3 thì các bạn đâm kim vào cái khoảng trống mà mình xuất phát đó. Các bạn đi một mũi đơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi mũi trượt đến góc ngã tư đầu tiên nè. Các bạn đi ở cái phần này 7 mũi thì các bạn đi trượt 1, 2, 3, 4 mũi. Đến đây chúng ta sẽ ráp vào cái đáy túi. Đây các bạn, bắt đầu ở góc ngã tư đầu tiên nè. Thì các bạn trượt 4 mũi ha, 1 mũi rồi, 2 mũi, 3 mũi, 4 mũi. Rồi các bạn sẽ đưa vào cái phần chân đế nè, các bạn sẽ chia làm 3 đoạn như thế này. Là mỗi một đoạn là 18 mũi kép đơn, 18 chân mũi nè các bạn. Ở cái phần này thì chúng ta đã có tổng cộng là 54 mũi ha. Các bạn chia làm 3, mỗi một đoạn là 18 mũi. Thì sau khi các bạn trượt đến cái góc vuông đầu tiên nè, sau đó các bạn gỡ kim ra nha. Mình đâm kim vào ở chân đế nè, cái vị trí mình đánh dấu đó, các bạn kéo chỉ qua. Rồi các bạn tiếp tục trượt đến khoảng giữa này nè các bạn. Để chúng ta trượt nè. Bắt đầu từ đây các bạn đếm nè, 1, 2, 3, 4, các bạn sẽ trượt 4 mũi. 1, 2, 3, 4, rồi gỡ kim ra. Các bạn sẽ đếm là 1, 2, 3, 4, 5. Rồi đến chân mũi thứ 6 các bạn kéo chỉ qua. Rồi, chúng ta tiếp tục trượt. Rồi khi các bạn đếm đến 6 thì mình gỡ kim ra, mình kéo chỉ qua. Rồi bây giờ các bạn trượt đến khoảng giữa của cái khoảng trống này nữa nha các bạn. Ở khoảng trống này 7 mũi thì các bạn trượt 4 mũi. Rồi gỡ kim ra, các bạn cũng đếm nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kéo chỉ qua. Rồi các bạn lại tiếp tục đi mũi trượt đến cái góc vuông này, tức là từ cái khoảng trống này các bạn đếm 1, 2, 3, 4 đến đây. Mình gỡ kim ra, mình trượt vào cái kim đánh dấu này. Rồi bắt đầu mình đếm ở vị trí cái mũi kép đơn này các bạn. Trên đầu mũi kép đơn các bạn đếm 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4, gỡ kim ra. Các bạn trượt vào cái vị trí mình đánh dấu á. Rồi. Bây giờ các bạn trượt vòng hết đến cuối hàng, nơi bắt đầu cái vòng 3 các bạn trượt đó. Các bạn đến đây thì chúng ta sẽ gặp nhau ha. Rồi khi các bạn trượt đến cuối vòng thì mình cắt chỉ, mình giấu sợi chỉ ha. Bắt đầu mình làm một cái ô vuông mới giống như vậy.
Các bạn cũng lên 6 bính ha. Mình tạo vòng tròn mã thực nè. Lên 6 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rồi. Đâm kim vào mũi đầu tiên. Trượt lên. Tiếp tục các bạn lên 3 bính, mình sẽ đi 8 cụm vào cái vòng tròn. 1, 2, 3. Ở cụm đầu tiên thì các bạn tính 3 mũi bính lên là 1 mũi kép đơn. Rồi mình đi thêm 3 mũi nữa, sau đó các bạn kéo chỉ. Rồi mình lại lên 5 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi các bạn đi cụm tiếp theo và mình đi 8 cụm giống như vậy ha. Rồi các bạn đi đủ 8 cụm thì chúng ta đi một vòng mũi trượt nha. Khi các bạn trượt đến góc vuông đầu tiên nè, các bạn gỡ kim ra ha. Mình sẽ kết bắt đầu từ đây nè các bạn. Mình đâm kim qua cái ô vuông đầu tiên mình đã kết vào phần đáy túi đó. Các bạn kéo chỉ lên nè. Rồi lên một bính, sau đó các bạn tiếp tục đi mũi trượt đến khoảng giữa của ô này. Có nghĩa là từ cái mũi kép đơn này các bạn trượt lên 4 mũi đến ngay giữa đây. Rồi chúng ta thao tác nè. Rồi các bạn trượt đến đây ha, gỡ kim ra. Các bạn lòn kim vào khoảng trống tiếp theo nè. Lên một bính. Rồi các bạn tiếp tục trượt. Trượt đến khoảng giữa. Từ cái phần mũi đơn nè, các bạn trượt ra đây đến mũi thứ tư. Sau đó các bạn gỡ kim ra. Lòn vào cái khoảng trống tiếp theo của cái ô vuông đầu tiên này các bạn. Lên một bính, tiếp tục đi mũi trượt. Từ cái mũi kép đơn các bạn trượt 4 mũi nữa ha. Rồi, bây giờ các bạn gỡ kim ra nè. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân mũi mà các bạn đã trượt cho cái ô vuông đầu tiên á ha. Mình đi trùng với lại cái mũi này luôn. Các bạn kéo lên. Rồi, lên một bính. Rồi các bạn lại tiếp tục trượt. Đến khoảng giữa đây từ cái mũi mũi kép đơn nè, các bạn đếm 1 2 3 4 gỡ kim ra. Rồi các bạn sẽ đếm nè. 1 2 1 2 3 4 5 6. Kéo chỉ qua. Lên một bính. Rồi các bạn lại tiếp tục trượt đến khoảng giữa. Các bạn trượt đến khoảng giữa tiếp theo ha, cũng từ cái mũi đơn nè, các bạn đếm vào là 4 mũi. 1 nè. 2 3 4 gỡ kim ra, các bạn cũng đếm 1 2 3 4 5 6. Kéo chỉ qua. Lên một bính. Tiếp tục trượt đến cái góc vuông.
Từ cái mũi kép đơn này các bạn cũng trượt ra 4 mũi ha. Sau đó các bạn gỡ kim ra, các bạn cũng đếm nè, 1 2 3 4 5 6, kéo chỉ qua. Rồi, lúc này thì các bạn đi tròn vòng luôn ha. Các bạn trượt vòng qua đây, đến vị trí mình xuất phát trượt này các bạn. Rồi mình cắt chỉ và dấu sợi chỉ luôn ha. Rồi các bạn lại tiếp tục đi ô vuông tiếp theo như thế này. Và mình trượt đến góc vuông đầu tiên. Các bạn gỡ kim ra ha. Cái mình lại kết vào đây. Đây, các bạn lên một bính. Rồi mình lại đi mũi trượt nữa các bạn. Các bạn đi mũi trượt đến khoảng trống ở giữa của khoảng trống này nè. Là các bạn tính từ cái mũi kép đơn nè, các bạn đếm 1 1 2 3 4 rồi gỡ kim ra, mình kết xuống ha. Rồi bây giờ mình đi mũi trượt đi. Rồi từ cái mũi kép đơn nè, các bạn đếm là 1 2 3 4 gỡ kim ra. Các bạn đâm kim vào cái khoảng trống của ô vuông mình kết vào nè, các bạn kéo qua ha. Rồi lên một bính. Tiếp tục các bạn lại đi mũi trượt. Rồi các bạn gỡ kim ra, mình lại đâm kim vào cái khoảng trống ở cái ô vuông kế bên, các bạn kéo lên một bính. Tiếp tục các bạn đi mũi trượt. Rồi các bạn đi đến cái góc vuông thứ hai. Mình cũng tính từ cái mũi kép đơn nè, các bạn đếm 1 2 3 4 gỡ kim ra và mình kết vào cái ô vuông kế bên các bạn đã kết, chúng ta kết thêm một lần nữa vào. Kết cái ô vuông này vào. Rồi, lên một bính. Rồi các bạn sẽ đi mũi trượt. Các bạn cũng đi mũi trượt đến khoảng giữa nè, là tính từ cái mũi kép đơn này các bạn đếm. Mình trượt vào 4 mũi gỡ kim ra. Các bạn sẽ đếm nè, 1 2 3 4 5 6. Kéo chỉ qua. Lên một bính. Và tương tự như vậy thì các bạn kết đến góc vuông. Mình sẽ kết vào phần kim đánh dấu như thế này. Rồi tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi vòng. Hai bên đây là 2 ô vuông và phía bên đây là 3 ô vuông nữa. Ở hai bên phần hông này các bạn thì mình chỉ đếm 5 mũi là mình kết vào, do ở phần hông này chỉ có 15 mũi thôi. Đây các bạn đếm là 1 2 3 4 5. Kéo qua rồi các bạn trượt và chúng ta đếm 5 mũi nữa, các bạn đâm kim vào. 1 2 3 4 5. Các bạn đâm kim vào đây. 1 2 3 4 5. Rồi. Sau đó mình đi 3 ô vuông giống như bên đây và 1 ô vuông cho bên đây nữa, là tổng cộng các bạn đi phần thân, cái vòng 1 của phần thân á, là các bạn có 8 ô vuông ha, 8 ô vuông như thế này nè. Rồi sau khi các bạn hoàn thành vòng 1 của phần thân thì chúng ta lên vòng 2 ha. Ở vòng 2 thì các bạn cũng sẽ đi cái bông hoa 8 cánh ở vòng 1. Sau đó mình đi một hàng mũi trượt của vòng 1. Sau đó lên vòng 2 thì các bạn đi 7 bính kết vòng, 7 bính kết vào. Sau đó các bạn đi một hàng mũi trượt rồi lên vòng 3. Vòng 3 thì các bạn tạo cái góc vuông như thế này.
Và chúng ta đến khi kết vòng là nằm ở đây các bạn. Và các bạn đi một hàng mũi trượt đến góc ngã tư, góc vuông đầu tiên. Rồi các bạn dừng lại ha, mình gỡ kim ra. Sau đó đây, bây giờ các bạn sẽ, mình để so le đi, các bạn để như thế này đi. Như vậy thì các bạn sẽ kết vào ở phần giữa của cái hoa nè. Các bạn nhìn thẳng lên nè, mình kéo chỉ qua ha. Sau đó các bạn sẽ đi mũi trượt đến khoảng giữa, của ô thứ hai nè. Bây giờ sau khi kéo chỉ qua thì các bạn lên một bính nha, rồi sau đó mình trượt nè. Bắt đầu từ cái mũi kép đơn này, các bạn đếm vào, các bạn trượt 4 mũi. 1 nè, 2, 3, 4, rồi các bạn gỡ kim ra. Các bạn sẽ đâm kim vào. Ngay mũi kép đơn ở vị trí này các bạn. Rồi, các bạn lên một bính, mình tiếp tục trượt. Các bạn trượt đến khoảng trống ở giữa này nữa. Bắt đầu từ mũi kép đơn này, các bạn đếm 1, 2, 3, 4. Các bạn trượt 4 mũi nè. Rồi gỡ kim ra. Các bạn sẽ đâm kim vào cái mũi kép đơn. Các bạn bỏ cái phần tiếp giáp của hai ô vuông nè. Giờ các bạn đâm kim vào đây nè. Rồi lên một bính. Tiếp tục các bạn trượt đến cái góc vuông nè, ở vị trí này. Đây, bắt đầu từ mũi kép đơn các bạn đếm 4 mũi. 1 nè, 2, 3, 4, gỡ kim ra. Các bạn sẽ đâm kim vào vị trí này nè. Rồi lên một bính. Lúc này các bạn sẽ trượt xung quanh cái ô vuông này. Còn nếu các bạn mà thích đi nó không có so le cái ô vuông như thế này thì các bạn sẽ kết vào cái khoảng trống. Ở vị trí đầu tiên là chúng ta kết vào phần tiếp giáp của hai ô vuông này, là các bạn đưa cái mũi ngay vị trí này, các bạn đưa qua bên đây. Rồi chúng ta kết thôi. Rồi sau khi các bạn đi ô vuông thứ nhất của hàng thứ hai, bây giờ mình đi tiếp tục, các bạn cũng đi ô vuông y như vậy và chúng ta trượt đến góc vuông đầu tiên và các bạn sẽ kết vào đây nè. Các bạn xoay lại như thế này, mình kéo chỉ qua. Các bạn lên một bính và mình sẽ trượt 1 mũi, 2 mũi, 3 mũi, 4 mũi là ngay cái vị trí mũi kép đơn. Các bạn trượt thêm 4 mũi nữa. 1, 2, 3, 4. Rồi các bạn sẽ gỡ kim ra ha. Mình đưa kim vào khoảng trống của ô vuông đầu tiên nè. Kéo chỉ qua. Lên một bính. Các bạn tiếp tục trượt 8 mũi. Gỡ kim ra.
lần vào khoảng trống tiếp theo, kéo chỉ qua, lên một bính, tiếp tục các bạn sẽ trượt 8 mũi nữa, gỡ kim ra, các bạn sẽ đâm kim vào cái vị trí mà các bạn đã kết của ô vuông trước đó, chúng ta kết thêm một lần nữa vào đây, lên một bính, tiếp tục các bạn trượt 8 mũi, gỡ kim ra, các bạn sẽ đâm kim vào ngay cái đầu của mũi kép đơn nè, kéo chỉ qua, lên một bính, tiếp tục các bạn trượt 8 mũi nữa, gỡ kim ra, các bạn bỏ cái vị trí tiếp giáp của hai ô vuông này, chúng ta đâm kim qua cái đầu của mũi kép đơn này, kéo chỉ qua, lên một bính, tiếp tục các bạn trượt 8 mũi nữa, rồi gỡ kim ra, các bạn trượt vào vị trí của cái mũi đơn này các bạn, kéo chỉ qua, rồi bây giờ các bạn sẽ đi vòng lên, lúc này chúng ta trượt tròn vòng đến vị trí chúng ta xuất phát, chúng ta trượt nè, sau đó các bạn tiếp tục những cái ô vuông còn lại chúng ta làm y như vậy cho đến tròn vòng, thì các bạn tổng cộng ở hàng trên này mình cũng có 8 ô vuông ha. Rồi sau khi các bạn kết 2 vòng thì chúng ta được phần túi như thế này. Bây giờ các bạn làm phần quai ha. Để làm phần quai thì các bạn làm 4 cái ô vuông nhỏ. Các bạn sẽ gầy lên 6 bính, 1 2 3 4 5 6 rồi. Các bạn đâm kim vào cái bính đầu tiên ha, trượt qua luôn. Và các bạn cũng sẽ đi cái vòng bên trong này nè là 8 cánh hoa. Thì mỗi cánh hoa là 4 mũi kép đơn chụm đầu. Chúng ta cũng đi y như cái phần túi của mình, phần thân á. Các bạn đi như thế này. Rồi các bạn cũng lên 5 bính, 1 2 3 4 5 và mình đi thêm 7 cánh nữa nha các bạn. Rồi khi các bạn đi vòng 1 xong mình cũng đi một hàng mũi trượt ha. Bây giờ chúng ta sẽ đi vòng 2 là tạo thành hình vuông luôn nha các bạn. Các bạn sẽ trượt 3 mũi để đến khoảng giữa của hai cánh hoa này. Sau đó các bạn lên 5 bính thôi, 1 2 3 4 5. Rồi các bạn sẽ đi một mũi kép đơn. Các bạn đi vào khoảng trống tiếp theo ha. Sau đó mình lên 5 bính, 1 2 3 4 5. Các bạn cũng đi một mũi kép đơn vào khoảng trống này luôn, 2 mũi kép đơn chung vào cái khoảng trống này nha các bạn, để mình tạo thành cái góc vuông nè. Rồi các bạn lại lên 5 bính tiếp, mình đi vào khoảng trống tiếp theo nữa, một mũi đơn. Rồi các bạn lên 5 bính, mình lại đi 2 mũi kép đơn vào cái khoảng trống này
Và các bạn đi một mũi kép đơn, sau đó chúng ta lên 5 bính, chúng ta mới đi một mũi kép đơn nữa ha. Rồi 5 bính nè, mình đi một mũi kép đơn nữa. Rồi tương tự như vậy, bây giờ các bạn sẽ đi tròn vòng thì chúng ta sẽ thành một cái hình vuông. Rồi khi các bạn đi cuối hàng cái ô vuông này, chúng ta sẽ trượt từ ở khoảng giữa này, các bạn trượt đến cái góc vuông đầu tiên. Bây giờ các bạn để ra cái phần miệng túi mình như thế này, các bạn sẽ nhìn nè, mình gấp lại như thế này, nó sẽ là ở hai mặt, mỗi một mặt sẽ là 4 ô vuông nè, 1 2 3 4. Rồi các bạn sẽ nhìn nè, cái ô vuông đầu tiên bên tay trái nè, mình đánh dấu ở vị trí nè, ở giữa nha các bạn, ở giữa cái ô vuông. Rồi đến đây là cái phần tiếp giáp của hai ô vuông, và các bạn sẽ đánh dấu ở vị trí tiếp theo ngay cái mũi kép đơn nè. Đó, có nghĩa là từ đây vào là các bạn có 3 ô nè, ô này ô lớn, 2 ô nhỏ nè. Rồi qua bên trái các bạn cũng làm y như vậy. Cái ô vuông này ở bên trái thì chúng ta sẽ đánh dấu ở giữa nè. Rồi nơi đây là vị trí tiếp giáp của hai ô vuông, thì các bạn đánh dấu ở vị trí cái mũi kép đơn nè. Để tạo thành góc vuông thì mình sẽ đánh dấu ngay trên cái chân mũi của mũi kép đơn đó các bạn. Rồi như thế này. Sau đó các bạn kết vào nha. Sau khi cái ô vuông nhỏ này nè, các bạn trượt đến cái góc vuông rồi thì các bạn sẽ đi như thế này. Gỡ kim đánh dấu ra. Các bạn lòn kim xuống ngay cái vị trí đó. Kéo chỉ qua. Lên một bính. Tiếp tục các bạn đi mũi trượt đến khoảng giữa này các bạn. 1 2 3 4 5 6. Rồi các bạn trượt 6 mũi, gỡ kim ra. Các bạn canh nha. Mình sẽ lòn kim vào ngay cái mũi kép đơn nè. Các bạn kéo qua. Lên một bính, tiếp tục trượt 6 mũi nữa. 1 2 3 4 5 6, gỡ kim ra. Các bạn sẽ kết vào cái vị trí mà tiếp giáp của hai ô vuông nè. Lên một bính, các bạn tiếp tục đi 6 mũi trượt nữa để mình kết vào cái phần kim đánh dấu nè. Ba rồi, 4 nè, 5 nè, 6. Rồi gỡ kim ra, các bạn kết vào ở vị trí mình đánh dấu đó. Các bạn kéo chỉ lên, lên một bính. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt đến cuối vòng luôn. Rồi sau khi các bạn ráp 4 cái ô vuông nhỏ ở trên miệng túi như thế này thì mình đi cái phần quay túi như thế này các bạn. Đây. Bây giờ các bạn đi như thế này. Mình bắt đầu từ ở vị trí này. Cái góc vuông trên cùng. Bây giờ các bạn kéo chỉ qua. Lên một bính. Ở khoảng trống này thì các bạn sẽ đi 2 mũi. 2 mũi đơn, 1 mũi, 2 mũi. Rồi, ngay cái vị trí mà 1 mũi kép đơn này các bạn đi 1 mũi. 1 mũi đơn. Rồi ở khoảng trống này thì các bạn đi 3 mũi. 1 mũi đơn nè. 2 mũi đơn nè. 3 mũi đơn. Rồi ngay cái vị trí 1 mũi đơn nè, các bạn đi vào đây nè.
Rồi, khoảng trống tiếp theo là các bạn đi 3 mũi đơn. Một, hai, ba. Rồi, các bạn đi một mũi ở trên đầu của mũi kép đơn nè. Bạn đâm kim xuống, kéo lên một mũi. Rồi, tiếp tục vào cái khoảng trống này các bạn đi 2 mũi. 1 nè, 2 nè. Rồi. Và các bạn đi một mũi vào cái phần tiếp giáp nè. Như vậy mình đếm lại coi các bạn đi nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cái hàng ở đây các bạn đi 14 mũi hen. Xoay ngang lại. Bây giờ các bạn đi vào cái khoảng trống này là các bạn đi vào cái khoảng trống này là 5 mũi hen. Khoảng trống lớn là 5 mũi. 1, 2, 3, 4, 5. Các bạn đi như thế nào để một cái khoảng này nè. Một cái khoảng để làm phần quay là 30 mũi. Bây giờ 5 rồi. Ngay vị trí một mũi đơn này là thành 6. Rồi, ở đây 5 nữa 11, 12. Ở khoảng trống này 2 mũi, 13, 14, 15. Rồi. 16, 17, 18, 18 với 5 là 23, 24, 24 với 5 là 28. Như vậy có gì đó sai rồi, không phải. Các bạn đi vào đây 3 mũi nha. Đếm lại nè. 5, 6, 5 nữa là 11, 12, 12 rồi với lại 3 nữa 15, 16, 16 với 3 18, 19, 19 với 5 là 24, 25, 25 với lại 5 nữa 30 đủ. Như vậy là cái khoảng trống nhỏ các bạn đi 3 mũi nha. Rồi, bây giờ chúng ta thao tác nè. Ở cái khoảng trống lớn thì các bạn đi 5 mũi, khoảng trống nhỏ này đi 3 mũi. Và những cái vị trí mà chân mũi như thế này mình đều đi một mũi hết. Rồi ở cái phần ô vuông nhỏ này thì các bạn đi đối xứng y như ô vuông chúng ta vừa đi. Có nghĩa là cái khoảng trống nhỏ này các bạn đi 2 mũi. Ngay cái vị trí chân mũi là đi 1 mũi, còn khoảng trống lớn là đi 3 mũi. Và cuối cùng là các bạn đi cái khoảng này là mình trừ cái khoảng cái mũi mà mình đi vào phần gốc ha, thì các bạn đây 2, 3, 6, 7, 10, 11, 12, 13. Rồi sau khi đi 13 mũi xong rồi. 13 mũi, các bạn tính luôn cái mũi mà đi phần gốc là 14 ha, là xem như hai bên đây là 14. Rồi các bạn lên 30 bính. 1, 2, 3. Khi các bạn lên được 30 bính rồi thì mình gỡ kim ra, mình lòn kim vào cái mũi đầu tiên này các bạn. Các bạn sẽ kéo chỉ qua. Rồi, lên một bính. Bây giờ các bạn sẽ đi toàn bộ xung quanh này mũi đơn. Nhưng mà trước khi đi thì các bạn sẽ cắt cái phần kẽm bọc nhựa này để cho phần quai mình nó cứng cáp nè. Các bạn đo xung quanh như thế này. Rồi các bạn trừ hao ra cái phần tiếp giáp. Rồi các bạn làm cái kẽm bọc nhựa này theo cái khung của cái quai nè. Rồi sau đó các bạn sẽ dùng keo mình dán lại. Các bạn có thể sử dụng keo 502 cũng được nha. Mình sẽ dán lại để cho cái đầu của nó chặt lại. Rồi khi các bạn dán cái khung này xong, chúng ta sẽ đi như thế này. Các bạn lôi cái sợi chỉ vào bên trong. Và mình đi có bao nhiêu mũi đơn thì mình đi bấy nhiêu mũi ở cái phần vòng này nha các bạn. Đây.
Đến đây thì các bạn có 30 bính thì mình sẽ đi 30 mũi ha. Các bạn đâm kim vào một sợi. Rồi khi các bạn đi tròn vòng rồi thì bây giờ mình đi như thế này các bạn. Các bạn lên một bính ha. Các bạn đi cũng là mũi đơn nhưng mình sẽ lặp lại, mình đi chồng vào cái mũi mà các bạn đã đi á, có nghĩa là mình đi bao luôn cái mũi đơn này. Các bạn đâm kim xuống cái ở hàng dưới ha, kéo chỉ lên. Đó. Rồi. Các bạn đi đâm kim xuống cái hàng dưới luôn, có nghĩa là mình bao luôn cái mũi đơn này. Đó, các bạn đi như thế này nè, để cho cái phần quay túi của mình nó được cứng cáp đó các bạn, và đồng thời che cái phần mà kẽm bọc nhựa nè, nó còn hơi thấy chút xíu á, các bạn đi là nó khuất luôn, nó vừa cứng cái quay túi mà nó vừa che luôn cái phần kẽm bọc nhựa này. Rồi các bạn đi tròn vòng ha. Rồi các bạn đi đến cuối vòng thì mình cắt chỉ ha, và mình giấu sợi chỉ luôn. Bây giờ các bạn sẽ đi phần hông nè. Các bạn cũng bắt đầu từ đây, mình đi cũng giống như cái phần bên đây, các bạn đi đối xứng nè. Ở khoảng trống này 2 mũi và đi trên cái chân mũi này 1 mũi nè, khoảng trống. 2 khoảng trống tiếp theo là 3 mũi. Bây giờ mình đi nè các bạn. Rồi, đi 2 mũi vào khoảng trống đầu tiên. Cái này là cái ô vuông nhỏ nên các bạn đi nó khác so với cái ô vuông lớn ở phần thân ha. Rồi, các bạn sẽ đi 1 mũi ở ngay cái chân mũi luôn. Rồi, cái khoảng trống tiếp theo thì các bạn sẽ đi 3 mũi. Rồi, các bạn đi lên ngay cái chân mũi này luôn. 1 mũi. Tiếp tục các bạn đi 3 mũi vào cái khoảng trống tiếp theo. Rồi, đi 1 mũi trên cái chân mũi này các bạn. Rồi, các bạn lại đi 2 mũi vào khoảng trống tiếp theo và 1 mũi ở phần gốc nè. Rồi các bạn lặp lại ở khoảng trống như thế này nè, khoảng trống lớn này thì các bạn đi 5 mũi, rồi đi trên cái chân mũi này 1 mũi, khoảng trống nhỏ này 3 mũi. Rồi các bạn đi trên cái phần tiếp giáp này 1 mũi. Mình đi luôn đi. 1 2 3 4 5. Rồi các bạn đi trên chân mũi này 1 mũi nè. Tiếp tục cái khoảng trống tiếp theo các bạn đi 3 mũi. 1 2 3. Ngay vị trí tiếp giáp 1 mũi. Rồi cái khoảng trống tiếp theo các bạn đi 3 mũi. 1 2 3. Trên cái chân mũi này các bạn đi 1 mũi. Rồi khoảng trống lớn các bạn đi 5 mũi. 1 2 3 4 5. Rồi cái phần tiếp giáp các bạn lại đi 1 mũi. Trở lại cái ô vuông nhỏ này, các bạn hình dung nè. Trở lại cái ô vuông nhỏ thì các bạn đi y như vậy, y như cái số mũi mà mình vừa đi ở 2 cái cạnh này rồi. Và đến đây thì các bạn mỗi mũi 1 chân mình đi. Các bạn đi đến đây đi, chúng ta gặp nhau nữa. Rồi đến cái phần tiếp giáp này thì các bạn sẽ đi là 1 mũi nha. Rồi các bạn nhìn là 30 mũi bính đó, mình đi 30 mũi hướng xuống rồi. Bây giờ các bạn đi ngược lại thì mình cũng đi vào cái chân mũi như thế này.
Rồi chúng ta đi đến cuối vòng luôn nha các bạn. Rồi đến cuối vòng thì các bạn kết vòng và mình đi thêm một hàng mũi đơn nữa. Rồi các bạn đi cái ô vuông giống hệt cái ô vuông chúng ta đi ban đầu nè. Nhưng mà cái hàng mũi trượt thì các bạn chờ lại bắt đầu chúng ta đi nè. Các bạn trượt đến cái góc vuông này là tính từ cái phần mà một mũi kép đơn này, các bạn đếm 1, 2, 3, 4. Các bạn trượt đến đây. Sau khi xong hàng mũi đơn thì các bạn tiếp tục đi hàng mũi trượt cuối cùng ha. Các bạn đi hàng mũi trượt để cho phần túi mình nó, cái phần miệng túi mình nó cứng cáp hơn ha.